Kính chào bà con cô bác đang theo dõi kênh Sống An Nhiên. Bà con thân mến, hiện nay bên cạnh bệnh tiểu đường, ung thư thì béo phì cũng là một trong những căn bệnh cực kỳ nguy hiểm. Biến chứng của bệnh béo phì là nguy cơ dẫn đến các bệnh về tim mạch, tiểu đường, huyết áp cao và có thể dẫn đến tử vong. Do đó, để có một cân nặng hợp lý, một vóc dáng thon gọn, bà con cần phải có một chế độ ăn uống và sinh hoạt hợp lý ngay từ bây giờ. Đặc biệt, nếu bà con bổ sung cốc nước thần dược sau đây, bà con sẽ không bao giờ phải lo lắng về cân nặng béo phì nữa. Ngoài ra, uống đều đặn cốc nước này còn giúp bà con tăng cường sức đề kháng, chống lại mọi bệnh tật nữa. Bà con hãy cùng tôi tìm hiểu xem loại nước này là gì và cách thực hiện nó như thế nào nhé. Trước hết, để thực hiện được thức uống giảm cân này thì bà con cần chuẩn bị một quả chanh, một thanh quế, một ít rau mùi ta và mật ong. Đối với chanh thì bà con nên mua những quả chanh mỏng vỏ. Chanh phải có mùi thơm và đặc biệt khi bóp nhẹ vào quả chanh thì có tinh dầu tiết ra. Nếu có thể thì bà con chọn quả chanh vàng thì khi nấu nước sẽ bớt đắng. Tuy nhiên nếu không có thì bà con sử dụng chanh ta nhé. Sau khi mua chanh về, bà con rửa sạch, sau đó ngâm với nước muối hoặc rửa qua với bột baking soda cho sạch vi khuẩn, vì lát nữa ta sẽ sử dụng cả vỏ chanh để nấu nước. Tiếp theo, bà con vắt lấy nước cốt chanh ra một chén riêng. Còn phần vỏ này thì bà con cắt khúc. Nguyên liệu tiếp theo là rau mùi. Đối với rau mùi thì bà con chỉ cần sử dụng một nhúm nhỏ thế này là được, và bà con cũng sẽ rửa sạch sau để loại bỏ bùn đất và lá úa. Sau đó, ta sẽ cắt ra thành từng khúc nhỏ như thế này là được. Theo y học cổ truyền, rau mùi có tính ấm, giúp kích thích tiêu hóa và làm thuốc bổ. Rau mùi có tác dụng chống đầy hơi, hạ sốt, chữa cảm cúm, nhức đầu, sổ mũi. Lá và hạt chứa tinh dầu gây kích thích hệ thần kinh, được dùng để hỗ trợ điều trị bệnh mãn tính khác như bệnh sởi, mồ hôi tay, vân vân. Cuối cùng không thể thiếu được là nguyên liệu quế. Bà con khi mua vỏ quế khô về nên chọn loại quế có vỏ dày, màu nâu sẫm, có mùi thơm đặc trưng. Nhấm một chút vỏ quế, nếu quế càng cay, tê đầu lưỡi và vị ngọt thì đó là loại quế ngon. Quế là một loại gia vị có mùi thơm và hương vị độc đáo, được sử dụng trong chế biến thực phẩm để tăng hương vị của món ăn. Quế có rất nhiều lợi ích đối với sức khỏe, giúp kiểm soát lượng đường trong máu, giảm cân, cải thiện hệ tiêu hóa, rối loạn hệ hô hấp. Bà con cho tất cả các nguyên liệu vừa rồi vào nồi, thêm vào đó 2 nhánh quế nhỏ và đun ở lửa vừa trong khoảng 10 phút. Sau khoảng 10 phút đun sôi và để nguội thì tôi đã có được thành quả nước chanh, quế, rau mùi rồi đây. Bà con hãy lọc lấy phần nước qua một cái dây nhé. Còn phần xác sau khi đun sôi thì ta sẽ bỏ đi. Được rồi, bây giờ thì tôi đổ hỗn hợp nước vừa đun vào một chiếc cốc. Đổ nước cốt chanh vào. Và thêm một muỗng cà phê mật ong. Bây giờ thì khuấy đều lên và thưởng thức thành quả thôi nào bà con ơi. Phần nước còn lại tôi sẽ cất vào ngăn mát tủ lạnh để dùng dần. Loại nước này có vị the đắng và chua chua của chanh, mùi thơm nồng ấm của quế và ngọt ở hậu vị của mật ong. Thêm vào đó là mùi hương rau mùi thoang thoảng. Loại nước này không chỉ tốt cho việc giảm cân mà còn giúp giải nhiệt cho cơ thể trong mùa hè này đấy bà con ạ. Thời điểm thích hợp nhất để sử dụng công thức này là vào buổi sáng trước khi ăn. Đây là thời điểm vàng cho việc giảm cân vì nó sẽ giúp đốt cháy mỡ thừa nhanh hơn, hiệu quả hơn. Với thức này thì bà con hãy cố gắng là duy trì sử dụng mỗi ngày 1 ly. Tuy nhiên, nếu bà con nào bị đau dạ dày hoặc là chưa quen uống loại nước này thì ta sẽ giảm lượng nước cốt chanh đi và tăng lượng mật ong lên nhé. Bà con chỉ cần sử dụng lượng mật ong vừa đủ thôi, không nên lạm dụng vì mật ong rất ngọt,
nên nếu cho quá liều thì vẫn có thể gây tăng cân. Bà con duy trì sử dụng trong 2 tuần, kết hợp với chế độ ăn uống và luyện tập thể thao hợp lý để đẩy nhanh quá trình đốt cháy mỡ thừa và tiêu thụ calo cho cơ thể. Chúc bà con áp dụng thành công công thức này. Hy vọng rằng sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ và theo dõi từ bà con. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại bà con trong những video lần sau.